mua về là nếu ta thu hái bằng tay, hái về là, trái ở trên cây nên nó rất là sạch, rất là đảm bảo. Và, trước khi đưa vào lò sấy thì em sẽ đã rửa sơ qua. Tuy nhiên thì trong quá trình mà chế biến, bảo quản hay là đóng gói thì cũng không tránh khỏi là nó còn lẫn một số cái bụi bẩn, nó còn bám vào bụi bẩn. Thì cứ tốt á, đảm bảo vệ sinh và an toàn của mình thì các anh chị cứ, ờm, trước khi, hãm trà mình cứ rửa sơ qua dưới vòi nước, hoặc là mình, rửa qua tráng qua bằng nước ấm để, loại bớt các cái tạp chất còn bám trên cái quả. Dạ, đấy, các anh chị cứ yên tâm. Dạ, mình cứ rửa sơ đi, mình rửa sơ đi cho nó đảm bảo. Dạ, quả là trên cây, mọc ở trên các, hàng rào hay là các bờ rào, ven đường thì nó cũng đã, khá là sạch, thì về em cũng đã rửa sơ qua trước khi sấy. Tuy nhiên thì cứ đảm bảo thì các anh chị cứ việc là rửa sơ qua dưới vòi nước hoặc là mình xà tráng bằng nước ấm để loại bớt cái, phần, tạp chất nào còn bám trên quả.